Cây cau lùn ạ. Cây cau lùn có cái đường kính của nó là, đường kính là 10 cm các bạn nhá. Cái chiều dài từ gốc lên trên đến cái ngấn á, bóc bẹ cuối cùng này là 1m2 bạn nhá. Cây lá rất xanh đây. Ngoài cái cây cau lùn mà bạn đang nhìn trên màn hình ý, thì nhà mình còn có một cái cây cau khác nữa. Hai cái cây đấy thì có thể ghép với cặp với nhau ạ. Các bạn có thể nhìn ở góc trên bên phải màn hình là đường link đến cái cây cau kia ạ.